vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu là cưới. Hôm nay cảm xúc của Quang Bảo đến với chương trình như thế nào nè? Bữa giờ có người yêu chưa nè? Chừng nào cưới nè? Chị ơi, theo như em nhớ không lầm là chị hỏi em câu này lần thứ 3 rồi đó, từ khi chương trình bắt đầu, nhưng mà câu trả lời nó cũng y chang vậy thôi. Dạ em vẫn còn độc thân vui tính chị ạ. Cho nên là mình đừng có hỏi câu này nữa chị nhé. Tường là hy vọng một ngày nào đó rất gần đây sẽ được nghe câu chuyện tình yêu của Quang Bảo. Nhưng bây giờ chúng ta hãy nghe câu chuyện tình yêu của hai cặp đôi ngày hôm nay thưa quý vị. Em không có thích con trai hiền mà kiểu từ tốn nhẹ nhàng đâu. Em thích phải mạnh bạo quyết liệt. Cái ấn tượng là hồi đó cười á, chỉ biết cái kiểu cười mà cái miệng dấu Á mà con mắt là dấu ớ. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Quá. Mời hai em ngồi. Xin mời hai bạn tự giới thiệu về mình đi ạ. Dạ xin chào chị Cát Tường, anh Quang Bảo. Em tên là Thùy Vân, năm nay em 23 tuổi. Hiện em đang là biên tập viên của một trang báo điện tử. Rồi, mời bạn trai. Xin chào chị Cát Tường, chào anh Quang Bảo, chào quý vị khán giả. Em tên là Nguyễn Vũ Hải, 24 tuổi. Hiện em là kỹ thuật viên phòng chiếu của một rạp chiếu phim. Cái nghề nó cũng có một cái gì đó nó có liên quan nhau gần nhau. Bảo biết đèo Hải Vân không? Dạ em biết. Là ra miền Trung, ra Huế nhà chị đó. Qua đèo Hải Vân đó. Dễ thương. Hai bạn quen nhau trong cơ duyên nào? Hai đứa em quen nhau tính đến nay cũng được khoảng 6 năm à. Wow. 6 năm. Dạ năm đó thì em mới học 11 thôi. Năm đó thì anh học năm nhất rồi. Năm 2013 là sắp Tết thì trong trường cấp 3 của em thì có tổ chức văn nghệ. Khi đó ông này không biết sao, ông đi vô trường xong cái ổng hốt em luôn. Ấn tượng đầu tiên sao mà hốt người ta luôn? Em trong trường hồi xưa thì cũng có tham gia văn nghệ, em nhảy. Hiện giờ em cũng là một dancer tự do, nghệ tay trái. Hồi xưa thì có một thầy giáo cũ mời về trường để biểu diễn trong cái đêm chung kết á. Cái bữa sơ khảo thì thầy cũng nói là thôi mày vô trường xem tụi nhỏ hôm nay phong trào nó như thế nào. Em đi có một mình thôi, vô thì gặp thằng bạn. Lúc đó đi chung với một con bé nhỏ nhỏ xinh xinh cũng dễ thương. Mà thằng bạn của ổng là người yêu cũ của em. Trời đất ơi. Con bé đó đây. Ủa rồi coi như là lúc đó là em chia tay người yêu cũ rồi. Dạ, nhưng mà vẫn giữ mối quan hệ là bạn bè. Ảnh vô rồi vô tình ảnh gặp lại người bạn đó. Tại vì hai người đều ra trường hết rồi. Xong thấy em đi chung thì ổng mới hỏi giả bộ lại bắt chuyện với anh kia. Ê mày sao, mày này nọ đồ. Cái lát hồi ra xin số điện thoại con ta luôn mà không xin số điện thoại bạn mình. Còn em, ấn tượng đầu tiên khi em gặp anh này thì như thế nào? Tại vì em thích con trai cao lắm. Mình phải kiếm một anh nào cao để con ra cao mới được. Chứ nó lùn như mình là không được rồi. Chính xà chứ. Dạ đúng rồi. Xong cái gặp anh này, cái thấy anh này cũng cao mà lúc đó cũng thấy ảnh hiền lắm. Mà mình thì ghét người hiền. Dạ em không có thích con trai hiền mà kiểu từ tốn nhẹ nhàng đâu. Em thích phải mạnh bạo quyết liệt. Như vậy sao ấn tượng gì với anh này? Đúng rồi, ban đầu á là chỉ thấy ảnh cao thôi là thấy anh dễ thương. Sau đó tự nhiên cái thấy ảnh hiền thì bắt đầu lại thương cái hiền hơn. Là tỏ tình sao? Tụi em thì hầu như là hình như chưa có đứa nào nói là làm bạn gái anh nha hay là làm bạn trai anh nha hay gì đó. Vân thì có một gương mặt em nhìn là em kết liền. Trong đầu em xưa giờ thích con gái á, thì mặt tròn tròn, cũng nhỏ nhỏ, có da có thịt. Cái ấn tượng là hồi đó cười á, chỉ biết cái kiểu cười mà cái miệng dấu Á mà con mắt là dấu ớ. Nó hiếp mắt không thấy Tô Quốc đâu. Cười không thấy mặt trời luôn á chị. Nhìn dễ thương lắm. Lúc đó xin số điện thoại thì hai đứa về cứ nhắn tin liên tục luôn, chỉ trừ lúc ngủ là không nhắn tin thôi. Bây giờ vẫn còn duy trì cái việc đó. Dạ. 6 năm rồi, còn nhớ cái nụ hôn đầu tiên không? Sau cái đợt Tết là ảnh lên lại Sài Gòn ảnh học, là cái hai đứa chia tay nhau kiểu như là anh đi học 1 tuần mới về. Thì lúc đó anh nói thôi cho anh hôn cái đi để anh nhớ lắm. Là có xin đàng hoàng đúng không? Dạ ảnh nhát lắm chị, nắm tay á nha. Hồi đó thì mới 18 thôi à. Nắm tay nha, nắm xong rồi về xin lỗi. Em ơi em có giận không? Anh lỡ nắm tay em có giận không? Trời ơi, tuổi học trò kìa, muốn quay lại tuổi học sinh không? Anh xin lỗi nha, mai mốt anh không vậy nữa đâu. Rồi em trả lời sao? Dạ không lẽ giờ em trả lời nữa đi anh. Nữa đi anh. 6 năm chắc là nhiều câu chuyện dở khóc dở cười lắm đây. Em có thể chia sẻ vài mẫu chuyện vui cho chương trình. Dạ như ban đầu chị có nói là đèo Hải Vân á chị. Thì có một giai đoạn là tụi em cũng
nói chuyện với nhau thì kêu á là anh tên Hải, em tên Vân, giờ đặt tên con tên gì? Đặt tên con tên Đèo. Vậy luôn hả? Trời ơi, tôi nói chơi mà có thiệt luôn hả? Thì cái kỷ niệm mà vui nhất á, thì chắc là tụi em có một cái chuyến đi bất chợt. Cái bữa đó thì 10 giờ đêm là Vân với em là phụ quán cho một ông anh thì cách đây chắc cũng 2 năm. Vân mới hỏi là anh hay bây giờ mình đi Vũng Tàu chơi đi. Em hỏi ủa đi liền hả? Kiểu dạng cũng nửa giỡn nửa thiệt. Vân nói đi liền luôn anh. Đúng 12 giờ đêm là hai đứa xách xe đi. Xách xe đi Vũng Tàu. Mà chị biết á, cái đường 12 giờ đêm mà từ Sài Gòn xuống Vũng Tàu á là nó siêu vắng luôn. Vừa đi hai đứa vừa sợ nhưng mà không đứa nào dám nói với nhau á. Kiểu như cũng run lắm. Nghĩ nếu mà bây giờ mình mà bể bánh xe thì sao? Cũng không có chỗ nào giá. Mà lỡ mà mình gặp cướp á thì còn nguy hiểm hơn nữa. Tại vì cái đoạn đó cũng rất là tối. Tới nơi rồi, bước vào khách sạn rồi, cái ổng thở dài. Cái em hỏi ổng, ủa sao vậy anh? Trời ơi, nãy giờ anh cũng muốn chết luôn, anh teo hết rồi. Em mới cười khà khà luôn, em mới kêu là em cũng teo như anh vậy. Mà hai đứa không dám ai, không đứa nào dám mở miệng nói, lỡ rồi phải không? Lỡ dạ, đúng lao rồi. là theo lao. Lúc ở trên đường á đâu có dám nói đâu. Nhiều khi mình nói ra sợ ổng sợ hơn thêm. mà ổng thì nói thì cũng sợ mình sợ hơn. Cuối cùng là cũng một cái kỷ niệm đáng nhớ đúng không? Dạ đúng rồi, bây giờ suy nghĩ lại thì nếu mà kêu đi chuyến nữa chắc không dám. Có khi nào ghen tuông hay là phải chia tay nhau trong 6 năm quen nhau không? Dạ có chứ chị. 2013 đợt đó thì Vân cũng giống như ghen tại sao vẫn còn liên lạc, nhắn tin, nói chuyện với lại người yêu cũ. Chị thấy á, quen em là lúc đó là khoảng được 3 tháng rồi nhưng mà người yêu cũ vẫn gọi. Mình không có ưng lắm. Em với anh Hải tính cũng khác nhau rồi. Là kiểu anh Hải rất là hiền, rất là từ tốn. Tại vì muốn chia tay nhưng mà vẫn muốn làm bạn, vẫn muốn nhẹ nhàng thôi. Nhưng mà ý em á, làm bạn thì ok em, tại vì em cũng có bạn. Nhưng mà nó là một cái quan hệ gì đó rõ ràng dạ quá. Ví dụ như lâu lâu hay như thế nào đó. Còn cái này lâu lâu bạn gái này hay nhắn tin, bạn gái này hay gọi. Mà thậm chí á, có lúc á là em bắt máy luôn. Xong rồi bạn nó giống như cố tình vậy, gọi thêm lần nữa rồi gọi thêm lần nữa. Cho nên em ghen, em không thích vậy. Em thích kiểu như bây giờ đó quen mình rồi thì cái nào nó phải rõ ràng. Và em còn bắt cả anh Hải là phải gọi cho bạn đó nói là anh đã có người yêu rồi. Cho nên ví dụ như có vấn đề gì quan thì em mới trọng gọi. Dạ. Rồi xong lúc đó em đòi chia tay ổng, em bỏ luôn, ông này giải thích gì kệ ổng. Bao lâu? 5 tháng. Trời ơi dữ vậy. Mới quen 3 tháng chia tay 5 tháng nghĩa là đứt đuôi luôn rồi đúng không? Coi như Dạ, là đúng thế là rồi. xong luôn rồi. Ủa là 5 tháng đó là không liên lạc gì nhau hết luôn hả? Thực ra em có nhắn tin, em có gọi nhưng mà không có hồi âm. Sao không qua nhà kiếm người ta? Ngại á chị. Cũng có 1-2 lần em qua nhưng mà có người ra nói là Vân không có nhà. Em không biết là lúc đó có nhà hay không. Khoảng tháng 9 có một cái đợt đi chơi giữa cái đám bạn em. Đám bạn em thì có biết Vân nữa với lại bạn của Vân nữa thì đi chung. Hai đứa nói kiểu dạng bắt đầu nói chuyện lại xong rồi mới nhắn tin rồi nhắc tới những cái chuyện hồi lúc trước, chuyện cũ, quen lại. Ổng gạ gẫm lại á chị. Là có một lần em cũng giận nhưng mà lúc đó em còn ở dưới quê. Thì ảnh thì đi học ở trên này. Thì lúc đó là cũng 9-10 giờ tối rồi. Tự động ông phải chạy về dưới vô nhà em luôn. Kêu em ra, em không mở cửa, không nghe điện thoại. Đứng trước cửa, bóp kèn tin luôn. Là vụ gì mà phải nửa đêm mà phải chạy xuống dưới đó? Nói chuyện xong rồi lỡ lời hay làm sao cái giận. Vân thì có cái tính giận là bất cần hết, không có quan tâm tới bất kỳ cái gì hết. Gọi không bắt máy, nhắn tin không trả lời, cứ gọi tắt xong lát tắt nguồn luôn. Ở trên Sài Gòn thì em cứ không biết ở dưới có cái chuyện gì, em cứ muốn là phải giải quyết cho dứt điểm em mới ngủ được. Em từ Sài Gòn thì em chạy thẳng vô tới nhà. Lúc đó là ở dưới quê mà chị, ngủ sớm lắm, tầm 9 giờ là đường tối thui tắt đèn rồi. Về em không thấy ai, em đứng bên bóp kèn. Rồi có bị đuổi không? Em biết là ai mà, em biết tính của ai mà phải chạy ra. Xong rồi kêu anh ơi thôi mình đi ra xích ngoài xíu mình nói chuyện. Xong cái nói chuyện lát hồi không cãi nhau nữa. Xong cái em bỏ đi vô luôn. Cái ổng đứng đây ổng la làng lên. Em la anh yêu em, anh yêu em, anh yêu em, anh yêu em. Cái nguyên xóm chạy ra nhìn luôn chị. Rồi có nguyên xóm ra nhìn nữa hả? Dạ. Nguyên xóm đã bật đèn. Rồi xong rồi cho vô nhà không hay là cái yêu em xong rồi lên Sài Gòn lại mình? Dạ đúng rồi. Xong cái lại thôi hết được giận rồi rồi phải anh. không? Dạ thôi được rồi anh lên đi. Rất là thương nên thôi.
Quen bao lâu thì mới đưa nhau về gia đình? Em á thì chắc chưa tới 1 tháng, tới mùng 3 Tết Ta năm đó là đem về rồi. Đấy là ông dắt về. Bao lâu thì mới dắt về nhà bên em? Vậy chắc 1 năm sau đó chị. Mẹ em thì thương anh Hải lắm, tại vì anh Hải là một cái người đàn ông rất là chu đáo, kiểu như giày dép cho em, quần áo cho em hay là bất cứ cái gì anh Hải rất là chu đáo. 6 năm thì mình đã có kế hoạch kết hôn gì chưa? Mặc dù là tuổi hai bạn cũng còn nhỏ nhưng mà quen lâu quá rồi. Dạ tụi em dự định là kết hôn vào tháng 10 năm nay. Tháng 10 2018. Dạ. Hai gia đình biết hết chưa? Dạ rồi anh. Đối phương còn có điều gì mà các bạn chưa ưng ý lắm không? Có cái tật xấu gì đó mà các bạn không hài lòng không? Muốn thay đổi gì? Muốn hoài mà chưa đổi được. Vân thì có cái tính nóng tính, hung dữ á. Chuyện gì cũng khó chịu được, mà khó chịu lâu lắm kìa. Mà mỗi lần Vân khó chịu thì tim em giống như là nó khó chịu trong người á, nó không có đập bình thường được á, kiểu như bị mạch tim á, cứ lặp đi lặp lại hoài, Vậy giờ tim lì luôn rồi phải không? Nó chai rồi. Tim thòng. Nên em chỉ muốn sửa cái tính khó chịu đó lại thôi. Mà Rồi ví dụ em không sửa được rồi sao? Ví dụ không được thì thôi chứ biết sao nha. Chịu thôi, thôi. Thì là thôi bỏ là thôi hả? luôn á hả? Thôi là chịu. Chứ tại vì em cũng chịu cái tính đó gần 6 năm rồi. Còn Vân thì sao? Tật xấu của Hải là cái gì? Và em muốn Hải thay đổi điều gì? Anh Hải nhiều tật xấu quá rồi chị ơi. Anh Hải hay đi trễ giờ. Dạ hiếm lắm là 10 lần được 1 lần đúng giờ. Rồi em cũng la nhiều lắm rồi. Rồi thứ hai là ảnh lười lắm chị. Nhờ ảnh làm một cái gì đó, ví dụ anh ơi lấy cho em cái này, lấy cho em cái kia đi. Em ơi đợi 5 phút nữa. Em ơi cho anh 2 phút nữa, 2 phút nữa thôi. Anh đang làm cái này, anh đang bấm điện thoại, 2 phút nữa thôi. Cái là hỏi, từ từ anh đi liền. Rồi là xong em lấy xong rồi, nhiều khi lấy cái món ăn là em ăn xong luôn rồi đó. Rồi ảnh còn dậy á, ngủ nướng nữa anh. Người ta 7 giờ 7 rưỡi là người ta dậy. Ổng nhiều khi 1 giờ trưa, dạ tối thức 3-4 giờ sáng. Làm gì? Thường thì thức khuya em, một là em chơi game, hai là kiểu dạng quen rồi đó chị. Rồi cái giấc quen cái giấc đó rồi. Bây giờ phải thay đổi chứ, em có muốn thay đổi không? Em cũng cố gắng thay đổi, bây giờ cũng ngủ sớm hơn được. Đâu rồi. em hứa với Vân đi. Trong tương lai thì anh sẽ cố gắng sửa hết những cái tật xấu mà em không thích. Thiệt không? Ha. Hết luôn á hả? Hết luôn á hả? Hết luôn. Rồi giờ tới phiên em cũng phải hứa với anh nữa kìa. Bớt khó chịu lại. Thật ra là em cũng bớt nhiều rồi mà đúng không? Em hỏi gì sao ta dám trả lời không em? Hỏi câu đó mà nhìn thấy Không, em nhẹ nhàng mà. Em nhẹ nhàng mà. Em hứa với chồng mà sau này em sẽ bớt khó chịu. Em sẽ không có hung dữ với chồng nữa. Em sẽ nghe lời chồng. Chồng chịu không? thì tất nhiên là phải chịu rồi. Hôm nay hai bạn còn có điều gì muốn dành cho nhau nữa không? Muốn nói với nhau nữa không? Em có một món quà muốn tặng cho Vân. Em mở ra xem đi. Có gì vậy anh? Wow, quá trời luôn. Sao nhiều quá vậy? Anh có điều này muốn nói với em lâu rồi. Trời ơi. Làm vợ anh nha. Một cảm giác anh biết em sẽ trở lại, dù hai đứa cố gắng quên nhau mỗi ngày, càng gì có xa Vậy là chị rồi đúng không? thời gian, chỉ cần mình và đi sẽ tìm nhau, viết lên lại một đoạn tên mới. Đây là những giọt nước mắt hạnh phúc. Thì qua những cái câu chuyện mà tụi em chia sẻ thì chị thấy là tụi em đã có một cái khoảng thời gian 6 năm. 6 năm của tuổi trẻ. Đó là cái khoảng thời gian đẹp nhất. Thì không có lý do gì mà mình không đi với nhau đến cuối cái cuộc đời, đúng không? Vậy là mình dành luôn tuổi già đúng, Đúng không? rồi, mình cứ tuổi trẻ mình dành cho nhau, đẹp nhất mình dành cho nhau rồi. Mai mốt già xấu mắc mới gì mình phải đi chỗ khác, đúng không em? Nhưng mà để được cái hạnh phúc đó thì cả hai em luôn đều phải thay đổi mình mỗi ngày theo cái hướng tốt hơn để mà giữ cái tình yêu mình cho nó bền chặt.
Chúc hai em hạnh phúc. Rồi, Bữa chúc nay mừng là hai rất bạn. hạnh phúc rồi. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn. Và ở vòng này các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình những cái phần quà như sau. Đầu tiên đó chính là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal. Một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Allen. Một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ thương hiệu The Symbol. Chúng tôi còn có một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Moment Baby Casting và một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ cụm rạp Cinebox. Và ngoài ra đó chính là 3 bình sữa thần thánh của chương trình Yêu là cưới. Xin mời hai bạn. Trúng cái gì cũng được, nhiều thì em lấy, ít anh lấy hả? Không, ảnh thích bình sữa lắm. Thấy mình sữa hả? Ảnh thích bình sữa lắm. Tới cái bình sữa anh thích rồi. Và phần quà các bạn sẽ nhận được đó chính là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal. Xin chúc mừng hai bạn. Trời, này may mắn quá ha. Rồi, chúc mừng hai bạn nha. Dạ em cảm ơn. Thì ấn tượng đầu tiên là anh rất cũng khá là lùn, nhưng mắt rất là to. Tại vì vợ em đẹp em muốn nhìn hoài, vừa không em cứ vừa nhìn thôi. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chào đón cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Biết chào chị Cát Tường, anh Quang Bảo, cùng toàn thể ekip quay ngày hôm nay. Em là Lan Ngọc Phượng, em 24 tuổi. Em hiện tại cũng là nhân viên văn phòng ở thành phố Hồ Chí Minh. Em tên là Trần Hoàng Phúc, năm nay 30 tuổi, làm việc sửa điện thoại, sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Nên là hai bạn cũng chênh tuổi nhau khá là nhiều đúng không Dạ. mà? Thế thì hai bạn gặp nhau khi nào? Em quen vợ em là đến thời điểm này là 10 năm. 10 năm rồi. 10 năm là 3.652 ngày đó. Cơ duyên nào mình quen nhau, mình gặp gỡ như thế nào? Thì cái lúc mà Yahoo 360 độ nó lên đó, em mới lên log Yahoo 360 thì em mới thấy cái nick của vợ em, thấy tấm hình nó đẹp quá. Thì em mới nhắn tin. Bao lâu thì mình gặp mặt lần gặp đầu tiên? Dạ khoảng 2-3 ngày sau. 2-3 ngày sau. Ấn tượng đầu tiên như thế nào? Dạ thì nói chung là lúc đó là em học cấp 2 thì ảnh đang làm một công việc bán thời gian ở ngành Lotteria. Lúc mà chat thì anh nói là giờ anh dẫn em đi ăn nha, mình gặp thẳng mình gặp luôn. Em nghĩ là cũng đơn giản, đi ăn mà tao đi thôi. Sẵn trưa thì em cũng rủ nguyên đám bạn em qua. Thì ấn tượng đầu tiên là anh cũng khá là lùn, nhưng mắt rất là to. Thì lúc đó thì em thấy vợ em cao quá. Bên này thấy bên đây lùn, bên này thấy bên đây cao quá. Thì em mới nói em ăn gì. Cái xong rồi đến lúc tính tiền em nói thôi em cứ lên đi để anh thanh toán hết. Hết luôn bạn bè của cổ luôn. Thì có 2 người à. Trong lòng em rất muốn người đó là bạn gái em. Cao vẫn muốn luôn. Cao nhưng mà đẹp chị. Bao lâu mới là tỏ tình chính thức? Ngày 1 tháng 4. Cách đó chắc một tuần. Sự lúc đó là ông chạy tới là mắt ổng sưng một cục, lấy lộn người. Tại vì thật sự mới gặp nó một lần thôi, mình cũng không có để ý lắm. Sự sưng to luôn á, sưng rất là to. Rồi em mới hỏi ủa mắt anh bị sao vậy? Mới hả kể là anh gây lộn gì đó. Rồi trước khi đi mặt gặp tỏ tình ta mà quýnh lộn. Còn hôm đó là tỏ tình luôn á hả? Dạ hôm đó là rất là quen luôn á. Giờ mỗi năm là mình kỷ niệm ngày cá tháng 4 là kỷ niệm ngày hai đứa yêu nhau phải không? Dạ đúng rồi. Nụ hôn đầu tiên nhớ không? Thì em mới dẫn vợ em đi ra rạp xem phim ở bên quận 5 á. Trong rạp phim thì em mới xin vợ em là hôn vợ em. Coi như là xinh luôn hả? Cái nụ hôn đó nó như thế nào? Cũng lạ nhưng mà em lại để ý là ổng hôn em mà mở mắt chừng hưởng à. Ủa mà sao em biết ta mở mắt? Tại vì em có hé tí thôi. Em hí em mở ra thấy anh hí. Tại vì vợ em đẹp em muốn nhìn hoài, vừa hôn em cứ vừa nhìn thôi. Chắc là có nhiều câu chuyện hay nữa. Chia sẻ vài câu chuyện gì mà vui cũng được, buồn cũng được, hay những chuyện dở khóc dở cười trong cái tình yêu của mình. Khi mà em lên năm 12 á là ảnh đi nghĩa vụ quân sự. Hầu như là khúc đó là em cũng đợi chứ lên đại học rồi. Thì ảnh mới bắt đầu về và trong thời gian đó là em lại đi quen người khác. Tức là em cảm thấy nó xa cách á nên là em không ấy. Và ảnh Đi cũng 1 năm rưỡi 2 năm hả? Dạ, nó mới 5 rưỡi. Do 18 tháng à. Là ở nhà em có quen bạn trai khác. Cũng không phải là quen nữa mà chỉ là ăn uống bình thường thôi. Rồi sao? Lúc anh về sao? Đến về thì sau đó là hai đứa cũng nói chuyện lại và từ đó mới giống như là tiếp tục lại. Giống như là kiểu như em bản thân em cũng thấy là không có ai tốt như ảnh hết. Mà cái đó là cũng là do em thôi. Tại vì vấn đề là em đi xa, trong đó em vẫn vừa nói chuyện với vợ em buổi tối. Nhưng mà trong đầu mình thì vẫn nghĩ là
Có khi mình lại chat được một người khác nữa thì em mới về, thì lúc đó là hai đứa giống như muốn chia tay rồi. Thì sau đó em mới dẫn vợ em đi ăn. Vì cái ăn đó xong hai đứa lại ngồi nói chuyện rồi lúc đó là bỏ hết luôn, bắt đầu quen tiếp. Cũng có sóng gió một thời gian dài. Tính em Vọng thì khi mà cãi nhau rất là nói nặng lắm, nói cho đã xong rồi giả bộ nhắn tin ủa có đi ăn không em, trong những chuyện gì xảy ra, Coi như băng cục bơ luôn vậy đó. cũng lẽ giờ người ta nói vậy rồi, cũng lẽ mình còn làm giá làm chi nữa. Ok đi, nó là quê. Tâm lý của con gái là nếu ăn ngon á, thì sẽ cảm thấy con người nó rất là thoải mái. Có câu chuyện gì dở khóc dở cười nữa không? Có một đợt là ảnh đi ăn uống với bạn buổi tối, thì cũng có em đi nữa, cũng dẫn em đi nữa, nhậu rất là say như vậy. Lúc đó thời điểm này em lại không, em chưa biết chạy xe, và nó bẻo trái mà cái đầu anh bẻ đằng sau, mà chạy khoảng 70-80 cây á, cái số. Là sao chị không hiểu? Ý là đang hơi say mà chạy xe mà mà em cua gây ra tốc độ tai nạn. cao rồi còn quay đầu qua nói chuyện nữa. Là em té em nằm luôn rồi đó. Rồi tỉnh chưa? Té xuống cái tỉnh không? Sao tỉnh Không tỉnh luôn. mới chứ tỉnh. Ông gãy 2 răng cửa mà ông chưa tỉnh. Trời đất. Không hề biết gì luôn á. Nguy hiểm lắm. Nguy hiểm dữ vậy trời. Sau đó em mới chạy về còn có 4 căn nhà nữa em mới té luôn. Té luôn lần nữa. Té luôn Gục lần nữa luôn rồi á, em ngủ không biết luôn. gì hết. Đến lúc mà em tỉnh dậy mà em hỏi hai điện thoại của em đâu rồi. Cũng nhớ là chở em tới nhà, chạy qua dừng tới nơi, em vừa bước xuống chạy cái vèo. Ông bỏ em xuống rồi ông mới đi một cái vèo, rồi ông về gần nhà ông mới té ở nhà ông, rồi ông nằm luôn. Đúng rồi rồi. ông tỉnh dậy ông hỏi điện thoại ông đâu rồi. Mà em không hỏi vợ em. Rồi Rồi sao? phát hiện là đụng 2 răng cửa. Dạ đúng rồi, thực sự lúc đó là tổng té rất là nặng chị, nặng Xong lắm. rồi vợ em nói anh rất là đẹp trai. Và tỉnh. 9 năm mà chẳng lẽ không có một lần đó thôi, hay còn cái biến cố gì trong cái tình yêu của mình nữa không? Dạ có, thì cũng vừa năm trước. Cũng mới năm ngoái thôi. Em với vợ em là con giống như là muốn chia tay rồi. Đến tới lúc của năm trước á, hai gia đình vẫn chưa có một lần nói chuyện với nhau. Quen 9 năm trời mà không có Hai gia đình chưa có gặp mặt nói chuyện. lý do tại sao hai mà bạn có không biết có mời nhau về mà đúng á? không? Dạ biết nhau nhưng mà do nhà đang có trục trặc đó, em mới nói với vợ em là em về nói với ba tranh thủ thu xếp để ba mẹ anh qua hỏi chuyện với ba mẹ em, chứ bây giờ cứ đợi như vậy hoài rất là lâu. Trong khi đó năm sau mình đã cưới rồi, cứ nói là phải đợi này nọ. Em mới nói nếu mà như không có thì có nghĩa là không cưới được hả? Cái vợ em cái bữa đó là em giận vợ em và không nói một tiếng nào luôn. Lý do tại sao trong 9 năm đó là không dẫn về gặp gia đình? Có dẫn về gặp gia đình rồi nhưng mà hai gia đình chưa gặp nhau à. Có gì đâu mà không chịu gặp nhau. Thì đó là ba em cũng bệnh, gia đình cũng có một số việc á, cho nên là thật sự là không phải là không muốn gặp. Thì lúc đó là ổng không có chịu hiểu. Rồi lần đó là im lặng là chia tay luôn. Rồi bẵng đi khoảng thời gian không nói chuyện. Bao lâu? Dạ khoảng 1 tháng. một tháng. Rồi. Rồi ai là người chủ động quay lại? Ba của anh. Vào ngày sinh nhật của ba em mời vợ em qua. Khi ra nhà hàng cái ba sắp hai đứa ngồi kế nhau nữa thì lúc đó mới chính thức là quay lại. Bây giờ là hai gia đình đã ổn thỏa hết chưa? Dạ Đã rồi thống nhất ngày cưới rồi hết rồi, cái gì nữa? Thế còn có cái tật xấu? Tật xấu thì chắc là hai đứa như nhau, cứ giận là im lặng. Ảnh á hả, phải nói là rất là điệu sàn lâu hơn em. Từ đây đến ngày cưới còn không có bao lâu nữa, thì mình có còn cái gì chuẩn bị chưa xong, còn khó khăn gì nữa không? Cái khó khăn lớn nhất của hai đứa em á chính là kinh phí. Đám cưới là hai đứa tự làm hết, nó hơi khó cái chỗ đó thôi. Và ngày hôm nay hai bạn còn muốn dành cho nhau điều gì nữa không? Khi đến đây em cũng có chuẩn bị cho vợ em một món quà. Có hả? Em muốn tặng cho vợ em cái chữ là chữ hạnh phúc, dùng để khi sau này tụi em có cưới nhau á thì nó cũng sẽ giống như hai con công này, nó cùng hòa quyện với nhau, lúc nào cũng như vậy. Vì hai đứa cũng có cái tính là dễ giận và dễ hòa. Em cảm thấy như thế nào? Dạ, dĩ nhiên là rất là hạnh phúc rồi chị. Khoảng 10 năm á, nói gì dài chứ thực sự là nó cũng không có bao nhiêu hết đó. Hai bạn rất là yêu nhau, rất quan tâm với nhau, nhưng mà qua cách nói chuyện, kể chuyện cũng vậy nữa. Cái tôi của hai bạn rất lớn. Và nếu mình không tự vượt qua được bản thân mình, không vượt qua được cái tôi đó, đôi lúc á, nó đến cái đỉnh điểm thì không ai cứu được nữa. Các bạn may mắn lúc thì mình tự cứu lấy mình, lúc thì có ba cứu, đúng không? Nhưng tương lai mà mình đâu có nói trước được. Cố gắng mình
bớt đi, mình nhẹ nhàng hơn, mình hạ cái tô mình xuống, bỏ bớt cái nóng đi để giữ cái tình yêu mình cho nó mãi mãi nó vững chặt. Rồi chúc mừng hai bạn. Chúc mừng hai bạn. Mời hai bạn tiến lên nhận quà của chương trình. Xin được chào mừng hai bạn cùng đến với vòng xoay may mắn của chúng tôi. Chúng tôi có những phần quà sau đây mà các bạn có cơ hội có thể nhận được. Đó chính là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal, suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ thương hiệu Allen trị giá 15 triệu đồng, một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ The Symbol, một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting, một thẻ xem phim đến từ cụm rạp Cinebox trị giá 1 triệu đồng, và ngoài ra đó chính là 3 bình sữa thần thánh của chương trình Yêu Là Cưới. Mời hai bạn quay. Gan kiếm bình sữa đi. Thích bình sữa hả? Dạ. Có tính là khi nào là có bé luôn chưa? Dạ chắc là của trong năm sau. Lấy xong rồi có luôn ha. Sữa rồi, thích tôi sữa rồi. Qua. Và các bạn sẽ nhận về cho mình một phần quà, đó sẽ là Bình sữa. Tới rồi. là Sữa. Bình sữa. là một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ The Symbol. Xin chúc mừng hai bạn. Rồi chúc mừng hai bạn nha. Dạ. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết. Quý vị hãy đón xem Yêu Là Cưới trên khung giờ quen thuộc vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nha. Và quý vị cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media và cổng thông tin Love TV. Quý vị hãy nhớ vào trang fanpage của Yêu Là Cưới để các bạn có thể đăng ký tham gia, bởi vì chúng tôi luôn rất là muốn được chào đón các cặp đôi để lắng nghe những câu chuyện thú vị từ các bạn và Quang Bảo cũng như là Cát Tường quý vị nhé. Còn bây giờ thì chúng tôi xin chào và hẹn gặp lại quý vị. Yêu Là Cưới. Ấn tượng đầu tiên của em về anh này là mặc đồ lượm thượm lắm. Trời ơi, nhìn em thấy ý ẻ hết sức. Thả Thính cũng 3 tháng. Cỡ chừng tiếng rưỡi là Thả Thính coi như là bơm tấn mà giỏi em âm. Cũng không có ấn tượng lắm, nhưng mà em thì em lì. Em coi xong cái em nắm gì luôn. Định dê em hả? Thời gian. Đầu tiên. Không, một đêm trăng lãng mạn. Wow, đã tới ngày rằm Hãy mới đến chịu với hả? Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV7.